Nghỉ ngơi, sáng sớm thức dậy tập thể dục thể thao để cho tinh hoa trái đất nó đi vào từng tế bào, để cho năng lượng tiêu hao, cho máu dồn lên não, cho tinh thần tỉnh táo và thể chất nâng cao. Hít thở 1 và 2 và 3, bụng hóp nực nở thẳng cái tay này ra. Mới tập nó hơi đau nhưng mà đừng có là muốn nghỉ dài lao cũng nốt cái vơ xe đá. Tập thể dục buổi sáng mình cũng tập thể dục buổi sáng, tập thể dục buổi sáng mình cũng tập thể dục buổi sáng, tập thể dục tập thể dục tập thể dục buổi sáng mình cũng tập thể dục buổi sáng. Dậy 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 đi, dậy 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 tập thể dục, dậy dậy